Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bên cạnh cái tên Tiếu Hồng Trần rất nổi tiếng trong chiến đội Nhật Nguyệt thì Mộng Hồng Trần cũng là một đối thủ đáng gờm của tất cả các học viên. Trong những diễn biến tiếp theo của Tuyệt Thế Đường Môn 2, tại trận đấu cá nhân của vòng chung kết, cô nàng này đã liền lúc đánh bại hai tuyển thủ của học viện Sử Lai khác. Không chỉ vậy, đối diện với đối thực hành, nàng đã khiến đối thủ suýt chút nữa nhận cái kết đắng. Liệu rằng cô nàng này có thực sự mạnh mẽ như lời đồn hay không? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Khi ấy, sau khi Sử Lai Khắc giành được 3 chiến thắng liên tiếp khi chỉ với sức mạnh hai gã hồn tông đã tiêu diệt 3 gã hồn vương kiêm hồn đạo sư cấp 5 và chiếm được ưu thế, thì Mộng Hồng Trần rốt cuộc cũng xuất chiến. Lúc bấy giờ, đối mặt với Bối Bối, cô nàng không hề tỏ ra nao núng. Hơn nữa, khi đối thủ đã phóng tới trước mặt, cô cũng không thèm lắp đặt hồn đạo khí. Mộng Hồng Trần đẩy hai tay ra, một dòng khí màu trắng như sương mù bắt đầu bao phủ toàn bộ sàn đấu. Đối mặt với vũ hồn chưa biết, Bối Bối đương nhiên sẽ không khinh thường. Hàng vạn hàng nghìn lôi điện nương theo lôi đỉnh chi nộ bắt đầu phóng xuất. Ngay sau đó, lôi đỉnh long thủ to lớn ngang nhiên xuất hiện, khiến trên bầu trời cuồn cuộn sấm sét. Cùng lúc đó, Mộng Hồng Trần lại làm ra một lựa chọn làm cho người khác không tưởng tượng nổi, đó là nàng không tiếp tục tiến tới phía trước, cũng không có ý chống chọi lại, mà nàng nhón chân đạp mạnh, thân thể nhanh chóng bắn lên, dùng tốc độ kinh người mà bay ngược ra sau. Lôi đình long thủ đâm vào, phá tan xương trắng của nàng thành mảnh nhỏ, mang theo sấm sét và tiếng long ngâm đuổi sát theo nàng. Thế nhưng, chỉ trong tích tắc, Bối Bối bất ngờ ngã xuống và hoàn toàn mất đi khả năng chiến đấu trước sự thất kinh của toàn bộ khán đài. Trong lúc Lăng Lạc Thần tiến lên sàn đấu để đối phó với nữ nhân này, thì ở dưới đài, khi chạm vào người Bối Bối, Chu Y và Hoắc Vũ Hạo thầm kinh hãi. Bởi vì bọn họ biết được vũ hồn của Mộng Hồng Trần chính là Chu Tinh Băng Thiểm. Đây là một hồn thú vương giả thuộc tính băng kịch độc vô cùng hiếm có. Tuy nhiên, đôi mắt của hồn thú này lại mang thuộc tính hỏa, nhờ hai thuộc tính song song tồn tại luân phiên, tác động lẫn nhau mới sinh ra loại hàn độc đặc biệt này. Có thể nói, hồn sư có vũ hồn Chu Tinh Băng Thiểm tương đối giống Tà Hỏa Phượng Hoàng của Mã Tiểu Đào, bản thân hàn độc vẫn có thể quay về cắn trả chính chủ nhân của mình. Bởi vậy, các hồn sư có vũ hồn này hầu hết đều thiệt mạng dưới chính bàn tay mình. Hơn nữa, rất hiếm khi có người tu luyện thành cường giả được, nhưng một khi tu luyện đại thành thì tương lai bất khả lượng. Đúng lúc này thì trời đột nhiên mưa, rõ ràng là thời tiết thích hợp với một hồn sư có thuộc tính băng như Lăng Lạc Thần. Tuy vậy, đồng thời cũng là con đường hoàn hảo để độc tố của đối thủ lan tỏa ra xung quanh. Chiến đấu vừa bắt đầu, chỉ với 3 lượt hô hấp, Lăng Lạc Thần đã liên tiếp phóng thích 5 cái hồn kỹ. Nhiệt độ trên sàn đấu nháy mắt đã hạ xuống âm 50 độ C. Màn sương băng bắt đầu di chuyển với tốc độ khủng khiếp, càn quét tàn sát khắp sàn đấu. Cô không chắc mình có thể tránh được hàn độc không, nên cô chọn cách phòng thủ và khống chế đối thủ. Nhưng có chuyện làm cô ngoài ý muốn chính là khi cô đồng loạt sử dụng 5 hồn kỹ và phóng một cái lồng băng về phía Mộng Hồng Trần. Mộng Hồng Trần dường như không có ý tránh né, thậm chí khóe môi còn nở một nụ cười khinh thường rồi lên tiếng: "Băng thì có thể ngăn được độc của tôi sao? Tiếc cho cô, vũ hồn của tôi cũng có thuộc tính băng, truyền độc trong băng còn là sở trường của bổn cô nương đây nữa. Cho nên cô thua cũng không oan." Lời vừa dứt, Mộng Hồng Trần vung tay phải lên, một luồng sáng màu lam xuất hiện, hóa thành thanh kiếm lam xoay động vài cái, đã phá vỡ cái lồng băng của Lăng Lạc Thần, sau đó dễ dàng giành chiến thắng. Quả nhiên, tình huống của Lăng Lạc Thần cũng giống với Bối Bối, hoàn toàn mất đi trí giác, sắc mặt trắng bệch, đúng là chúng cùng một loại độc. Thắng liên tiếp 2 người, hơn nữa còn có vẻ thắng dễ như trở bàn tay. Mộng Hồng Trần đúng là trụ cột không dễ phá vỡ của chiến đội Nhật Nguyệt. Nhân số của hai đội lúc này lại một lần nữa trở về thế ngang bằng. Trước tình thế ấy, đối thực hành đã ra sân, rút kinh nghiệm từ hai đồng đội của mình. Hắn quyết định đánh nhanh thắng nhanh, dù sao độc tố phải cần thời gian mới xâm nhập được. Vừa bắt đầu, Bạch Hổ hộ thân chướng, Bạch Hổ kim cương biến, Bạch Hổ ma thần biến của đối thực hành đã thi triển ra. Lần này thì Mộng Hồng Trần cũng phải dùng đến áo giáp hồn đạo khí cấp 6. Ngay sau đó, hai thân ảnh như hai vệt sáng không ngừng đấu qua đá lại với tốc độ cực nhanh. Thời gian trôi qua, Bạch Hổ phá diệt sát, hồn kỹ cực mạnh của Bạch Hổ cuối cùng cũng xuất hiện. Đối diện một đòn này, băng hỏa độc mão long toản là một hồn kỹ vạn năm kết hợp hoàn mỹ với hồn đạo khí của Mộng Hồng Trần phóng ra. Lúc bấy giờ, cánh tay phải đối thực hành bất ngờ lấy sáng, kỹ năng tù hồn cốt cũng là hồn kỹ mà hắn chưa từng sử dụng trong cuộc thi lần này, gọi là phòng ngự tuyệt đối bạo phát ra. Năng lực của Mộng Hồng Trần rất giỏi, độc của băng thiềm kia bản thân đối thực hành cũng khó giải được, nhưng hồn đế bước ra từ nội viện Sử Lai Khắc làm sao lại đơn giản như bình thường. Bởi vậy, đối thực hành nhờ vào kinh nghiệm lão luyện của mình, rốt cuộc liên tiếp đẩy đối thủ rơi vào tuyệt cảnh khiến chiến đội Nhật Nguyệt chỉ còn cách nhận thua. Tuy vậy, dù thắng nhưng đồng thời đối thực hành vẫn bị kịch độc của Mộng Hồng Trần làm hôn mê và mất hết sức chiến đấu. Nhưng bằng sức mạnh của mình, hắn đã thắp lên ngọn lửa hừng hực trong lòng những thành viên còn lại. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.